Quý vị và các bạn thân mến, Zalo mới đây đã cho phép cài nhạc chờ cho các cuộc gọi trên ứng dụng này. Thủ thuật hôm nay mời quý vị và các bạn cùng trải nghiệm tính năng thú vị này nhé. Đầu tiên các bạn mở Zalo lên, sau đó các bạn chọn vào cái bánh xe ở góc trên bên phải, phần cài đặt. Và các bạn kéo xuống phía bên dưới để chọn vào một cuộc gọi. Và ở cuối cùng thì các bạn thấy có một nhạc chờ, chúng ta chọn vào đây. Hiện tại thì Zalo đang cài đặt là nhạc chờ mặc định. Chúng ta có thể thay một cái nhạc khác bằng cách là chọn vào thêm nhạc chờ. Lúc này thì Zalo sẽ liên kết đến cái kho lưu trữ nhạc chờ cho các bạn có thể lựa chọn tùy ý. Các bạn cũng có thể tìm kiếm bài hát mình yêu thích. Sau khi tìm kiếm được thì các bạn có thể chọn bài hát đó để làm nhạc chờ. Và sau đó thì các bạn chọn vào cái nút đặt làm nhạc chờ, rồi tiếp tục nhấn vào cái nút là đồng ý. Bây giờ thì các bạn thấy cái nhạc chờ mà chúng ta đã lựa chọn nó đã vào thư mục. Khi nào chúng ta không muốn sử dụng nữa thì các bạn thấy ở dưới nó có cái nút ngưng sử dụng, thì lúc đó chúng ta bấm vào đây để ngưng sử dụng nhạc chờ. Bây giờ chúng ta đóng kho thư viện nhạc chờ lại thì các khúc mà chúng ta đã thêm vào nằm trong một nhạc chờ của Zalo và được đánh dấu tick ở đây. Như vậy thì kể từ lúc này, khi một người gọi điện thoại thông qua Zalo vào cái tài khoản của bạn, họ sẽ nghe được cái nhạc chờ này.